qua đi, ngày mới lại bắt đầu. Tôi thức dậy, nhìn xuyên qua khung kính, kiểm tra lò sưởi, rồi mở cửa bước ra ngoài. Leo lên Harry cưỡi băng qua cây cầu về khu trung tâm. Ôi, mới trải qua một đêm mà đã dựng lên được một căn nhà nhìn tương đối rồi. Nhìn như cái đài thiên văn đấy nhỉ. Mở cửa bước vào thì trời đất ơi, con Harry tội nghiệp, trở thành đối tượng thí nghiệm luôn này trời. Cô kia thì cũng cặm cụi miệt mài tô vẽ, mình mẩy thì cũng bị tèm lem màu sơn. Đi tham quan căn nhà này thử, có cả ban công ra ngoài trời. Đi lên cao thì có một cái tầng tung sân thượng. Nhảy xuống cho lẹ. Đi tìm cửa Harry của tôi, chạy sang nhà thanh niên kia tìm kiếm. Sáng sớm mà vẫn chưa thấy dậy ra ngoài nữa. Vào trong nhà anh ta, tầng dưới thì xung quanh không có gì đặc biệt. Lên tầng trên thì thấy anh ta nằm sấp trên giường. Vì không chịu nằm yên vị trên giường, tôi nắm lấy tay anh ta kéo đi, kéo lê lết dọc đường hướng vào trong. Kéo tiếp đến nhà đại gia đình Dodo, mở cửa kéo tiếp anh ta vào trong. Để hắn ở đó, tôi mở cửa bước ra ngoài, đóng cửa lại, chạy đi hướng đến giường hú đang tụ lại góc xa. Thấy con Harry hơi lạ, màu sắc của nó nhìn cũng đặc biệt quân ngầu, nhưng tôi không quan tâm. Mục tiêu của tôi là con heo đen đốm cam nằm trong kia. Cưỡi Parasaur ra tới trống đường rồi dẫn con heo chạy về chuồng gà, chạy về hướng nhà thanh niên kia để đón Harry của tôi. Nó chạy đến, leo lên nó đi cạp chút trái cây để tìm trái màu trắng. Lấy hết tất cả trái màu trắng, lấy luôn phần thịt trong người và vứt bỏ hết số còn lại, chạy về tìm kiếm con heo. Lấy tất cả trái trắng nhét vào người nó, ép nó ăn để sản xuất chất dinh dưỡng cây trồng. Nó cứ thế, hình thức ăn của nó bị tụ nhanh chóng. Cho nó ăn hết trái cây. Tôi nhắm mắt vô tay, hốt đại hết đống này vào người rồi chạy mang vào chỗ thanh niên, ném hết tất cả chôn vùi anh ta xuống dưới. Để cho thanh niên nằm đó nghỉ ngơi. Lên Harry cưỡi nó đi và ngoái đầu lại nhìn. Để đó tôi đi sang chỗ cái máng ăn, nhét hết tất cả thức ăn vừa lấy từ Harry bổ sung vào bên trong. Đi tiếp trong cơn mưa đến đầu cây cầu, leo lên Weasel ngồi đó giờ tìm bản công thức. Tôi tìm thấy một thứ trông như cái nỏ lớn cố định, kế bên là cây lao lớn chắc dùng để bắn. Lướt tiếp xuống là một cái dây trói lớn bằng sắt. Tôi nghĩ nó là một bản nâng cấp lớn của dây trói Mola. Đang bay tiến tới thì Harry vẫn còn đi theo tôi, dừng lại cho Harry leo lên trên, cất cánh bay lên cao quan sát để tìm mục tiêu thử nghiệm. Vừa mới đến bìa cánh rừng đã xuất hiện hai mục tiêu lớn rồi. Một con Weasel màu xanh cấp 114, bên kia là một loài mà tôi đã bắt hụt lần trước tên là Tabezara, màu sắc rất là chất nghệ luôn. Nhớ vị trí của nó, xuống cưỡi Harry trở về. Thanh niên kia thì đã thức dậy chạy ra đây, rủ mình đi bắt loài thú gì đấy, nhưng mục tiêu của mình hôm nay là hai con sinh vật, một cũ một mới kia. Thanh niên ok rồi, mình cũng bắt đầu về nhà kho chế đồ, đến hệ tủ lấy đống da và gỗ đến nặng cả người. Nhồi nhét hết vào bàn chế tạo và chế cái máy nỏ bắn to. Chế thêm một vài cái xích sắt Pola, ra ngoài lên đây bàn đi tìm Weasel, đáp xuống nóc. Dùng sàn sắt đặt ra hai thế để chắc chắn hơn. Lấy cái nỏ đại ra chọn vị trí đặt xuống. Leo lên cầm lái thì nhìn chất lượng thực sự, lắp xích Pola vào trong. Nhảy xuống dưới để lắp hang lên xuống cho thuận tiện. Sau đó cử Weasel di chuyển đến nhà đậu. Vô nhà cô hữu dân da tím cầm cọ ra chào đón, tôi cũng rủ rê cô ta đi cùng. Harry sắc màu này thì còn 15 phút nữa để chăm sóc. Cái lần chăm sóc cuối cùng này cũng rất là quan trọng nên cần phải để ý. Không biết cô ấy dẫn con Harry con đi đâu. Thanh niên kia thì cũng nhanh chân ra cưỡi voi di chuyển ra cho trống đường đi. Cưỡi Weasel bay đến chỗ trống đáp xuống chờ mọi người leo lên. Cô hữu dân kia dẫn theo con Harry làm gì ấy? Cũng bỏ nó dừng lại rồi. Tôi cất cánh bay lên cao đi tìm mục tiêu của tôi. Thanh niên kia không thấy đầu đâu liền lo lắng tưởng bị rơi rồi chứ. Rồi bà hữu dân kia mắc gì cười rồi nhảy luôn xuống đất vậy. Hên là rơi xuống nóc của căn nhà rơm nên vẫn bảo toàn được tính mạng. Ẩu quá ẩu. Đợi rước cô báo lên. Bay lên lại thì đổi tay lái. Tôi leo lên nóc để chờ đợi cơ hội. Kêu thanh niên kia lái qua Tabe trước, leo lên nỏ đại ngồi chờ sẵn. Chỉ có 5 cơ hội duy nhất. Hụt phát còn 4. Canh hụt phát nữa, còn 3. Còn 2.
Phốc, may mắn trúng được nó và nó rơi tự do hẳn xuống đất. Dựa hết vào thanh niên tài xế đưa xuống, xuyên hẳn vào trong cánh rừng để tìm kiếm. Một màu xanh tối mịt không thể nhìn thấy rõ. Bay tiếp thì xuyên qua được một vùng khoảng trống, cũng qua được một khoảng thời gian. Kết quả có lẽ là Sukana rồi. Bay tìm mãi cũng chỉ lòng vòng một chỗ. Thôi thì bay lại lên Weasel thôi. Để thanh niên kia cầm lái đi tìm kiếm con Weasel xanh mục tiêu khi nãy, nằm trên sàn nóc để cho thanh niên kia làm việc. Trong khi đó cô Hữu Dân lại đòi bắt con Red Hồng ở đâu đó, nghe bảo là ở đảo Hú Ân Huyệt. Để khi nào rảnh rỗi thì ra ngoài đó xem thử có thật không. Ngồi đợi thanh niên kia nhốt Weasel hoang lại. Hình như Harry của cô kia cũng cần chăm sóc lần cuối. Đường thấy là cũng đang ở trên địa phận của đất nhà, có 2 cái dù trong người, chia đôi cho cô bé một cái. Hy vọng cô ấy có thể bung dù trước khi chạm mặt đất. Ồ, bung dù liền luôn. Ủa alo, con Harry nó ở đây cơ mà, đi đâu vậy nhỉ? Thanh niên bên cạnh còn đòi bắn hủng dù nữa, ác độc. Thôi quay về vấn đề chính, lắp tên vào nỏ, quay xe nhìn cái nữa rồi bắt đầu tiêm gây mê cho con kia. Đang bắn được 2 phát thì bị trúng sợi cánh của nó đẩy rơi xuống đất. May mắn là còn cái dù cuối cùng, hồi nãy mà không giữ lại một cái là chắc cắm đầu xuống đất rồi. Đáp được xuống đất thì chạy nhanh đến bờ te để bay lại lên trên. Đáp bờ te ở trên nóc và nhảy xuống để bắn nó. Canh bắn vào đầu để dùng nhân 3 hiệu quả. Sợ té nên phải nằm lết sát dưới sàn để tiến lên lấy góc bắn vào đầu nó. Kiên trì bắn một thời gian cũng hạ gục được nó. Để nó nằm đó đi. Leo hang lên nóc lấy bờ te bay trở về mặt đất. Rồi bay đi tiếp lượn một vài vòng để tìm kiếm lại Tabezara. Bay một hồi lâu thì tìm kiếm được một con màu khác khi nãy. Quay về tìm đồng đội. Đáp xuống đất thì thấy Dodo đi loạn xạ bên ngoài. Ủa, cô thanh niên kia ở nhà một mình vậy hả? Thả Dodo đi tùm lum thế này. Dọn mãi mới được đống đó. Quay trở vào nhà kho để chế tạo thêm bola sắt khi yếu sắt. Cửa địa bàn sẽ nhà đậu để lấy phần sắt cuối cùng trong tủ. Chỉ luôn bola sắt ở trong địa bàn. Rồi bay lại lên Weasel tìm con Tabe khi nãy. Buông tay lái định leo lên nóc thì Weasel lại quay hướng khác như đang đi theo ai đó, ra lệnh cho nó ngừng heo, leo lên cầm nỏ. Ra lệnh cho Weasel bay tiến đến trước để gần hơn. Có góc bắn đẹp, tận dụng cơ hội bắn nhanh một phát trúng luôn mục tiêu, nó rơi thẳng xuống đất. Sợ lạc mất nó, buông nỏ nhảy luôn xuống đất, buông dù bám theo nó. Từ trên cao nhìn xuống thấy nó đã thoát khỏi dây trói bola và bay đi mất. Thời gian trói cũng không lâu như mong muốn, nó bay đi mất hút vào trong rừng sâu. Bay đi tìm tiếp con khác. Thấy con địa bàn màu đỏ rực rỡ, cảm ống nhầm sói thì thất vọng với cấp độ 8 của nó. Bay đi tiếp đến khu vực dòng sông hay dạo chơi, xuất hiện một con tabe màu vàng. Sói thì mắc cấp độ, may mắn gặp toàn thú cấp độ cao nhưng khó để bắt nó quá. Cầm lá Weasel để thanh niên kia bắn bola. Nhưng khoan, một con bào chúa đang thui bên dưới. Cấp độ hẳn 150, muốn bắt Tabezara trước mặt nó cũng không ổn lắm. Cấp độ nó cũng cao, chắc phải xử lý nó trước thôi. Đuổi đi theo bám đuôi nó. Đang loay hoay trước mặt thì thanh niên kia nhảy luôn xuống, tính làm mồi cho nó hay gì. Tôi đi theo chặn nó lại cho thanh niên kia gọi địa bàn xuống tổ thoát. Chắc là cần phải có một cái bẫy mới dễ dàng được. Trong người Weasel có sẵn nền sắt, tường sắt thì chắc sử dụng luôn cho đỡ mất thời gian.
Chọn một chỗ để đặt nền ra, đặt lại vách tường hướng lên cao rồi bay đi lên tìm nó. Thanh niên kia cưỡi BT bay đi. Tôi ngồi trên nó điều khiển Whistle bằng mồm bay đi. Thì thanh niên kia lảng vảng làm nó không đuổi theo tôi nữa. Cái bẫy thì hướng ở bên kia lận. Leo lên cửa đeo bàn đi đến tìm nó. Nó cứ lảng tránh đi đâu không chịu tấn công, không thèm cắn lấy một cái. Nó lảng vảng hoài cũng tiến đến gần bẫy hơn. Thanh niên kia thì gặp sự cố ngay lúc này, bị một con khủng long nhỏ tên là Troodon đuổi cắn ngay bên cạnh bờ sông. May mắn là con bầu chúa không để ý. Chạy đến trong thanh niên kia chưa kịp làm gì thì bầu chúa gầm lên chạy đến. May mắn lần hai nó bị mắc kẹt lại bẫy không qua được, xây vách cao lên cho an toàn. Đang xây thì bị con Troodon cắn phát. Không nghĩ nhiều, tôi chạy nhanh leo lên Whistle bay lên. Có xỉu cũng phải nằm trên yên Whistle ở trên cao. Bay lên được chút tôi mở kho Whistle lấy mấy lọ thuốc giảm tác dụng gây mê. Nóc vào một xô ngay lập tức chặn được cơn gây mê và lấy lại tỉnh táo. Bay chạy xuống thì bầu chúa không để ý. Tôi nhảy xuống đất cầm súng shotgun 2 đạn để giải cứu thanh niên kia. Canh chừng sát âm một phát là giải quyết xong. Nhồi cho thanh niên kia 2 bình để mau chóng tỉnh. Thấy bầu chúa có vẻ bình tĩnh hơn hẳn, tôi leo lên trên nóc ngồi trên nỏ bắn bola khóa chân cho chắc chắn. Leo xuống đặt cái nền ra xây vách cao lên ngăn chặn lại. Rồi cả hai chúng tôi bắt đầu công việc gây mê nó. Tò mò cầm kính lúp chọn chỗ để soi nhưng không soi được gì. Trời càng ngày càng tối, cầm súng để bật đèn lên soi, thấy mỗi cái hàm răng trắng buốt trong đêm. Cầm đuốc chạy đến vứt đuốc để lấy chút ánh sáng, rồi cầm nỏ tiếp tục bắn tiếp nó. Gửi thông báo tranh giành quyền sở hữu trước với thanh niên kia, vì nó đen tuyền nên tôi muốn đặt tên cho nó là Venom. Đợi súng bắn nó phát thì nó cũng gục âm xuống đất. Cầm đuốc bay đi dạo một chút. Chút ánh sáng yếu ớt từ cây đuốc chả soi được gì ở xa, quá chán nên bay trở về. Lấy toàn bộ thịt đùi từ người đeo bàn đem bỏ cho con bầu chúa đen thui này ăn. Từ nãy giờ cũng đã đủ làm cho nó đói một chút, không hùng hóa được ngay. Chỉ biết ở đó mà chờ đợi. Cái áo tôi thay đổi nó phát sáng trong đêm cũng hay phết. Chờ đợi mãi thì nó cũng đã tỉnh. Giờ cũng cần phải có một cái yên. Có sẵn sắt và đủ da, chỉ còn thiếu fiber. Thông báo cho thanh niên kia cũng năng sức phết. Lấy fiber đem về đại bàn chế tạo, đem ra lắp yên cho bầu chúa. Tôi leo xuống chạy ra khỏi Whistle bay đi để treo thanh niên kia, cho đi bộ về. Bay được một khoảng xa, tôi vòng lại chỗ có ánh sáng để rút thanh niên kia về. Chả hiểu sao lại chui vào rừng rú chi cho kẹt thế nhờ. Lê Hoay sắp xếp mãi mới leo được lên yên của Whistle.
Cạp gãy bớt những cái cây trước mặt cho đỡ vướng rơi hú. Không thấy địa bàn đâu, bảo cho thanh niên kia bay đi kiếm. Tôi cũng có cánh bay lên trên cao, định vị hướng đi để bay về nhà. Phía dưới biển có hai con sứa phát sáng nhìn đói bụng ghê. Cạp đỡ vài miếng thịt chống đói, bay dọc bờ biển về gần nhà. Có con thú của cô hữu dân kia mắc kẹt đang chạy tập thể dục ở đây. Ném cái đuốc xuống rồi cầm cúp chặt gãy cây để giải cứu nó. Leo lên Whistle bay tiếp về nhà. Cũng đã đến gần ánh sáng hơn hẳn. Xung quanh vẫn chưa được phủ ánh sáng nhiều lắm. Đáp xuống đất, cưỡi bồ chúa đi xuống. Rồi xong, con Stego nó cũng bị nhiễm xanh đỏ tím hồng rồi. Đứng trước mặt cô đậu gầm lên chào hỏi một tiếng và liếm liếm các bạn chút. Quay lại chào hỏi thanh niên kia vừa mới về đến. Cùng đuổi theo chào hỏi một chút. Thanh niên leo luôn lên nhà chòi để trốn trên đấy. Sau đó tôi đi lấy một số thứ rồi cưỡi đầy bàn leo đáp lên Whistle. Chọn chỗ để đặt máy phát điện ra, bỏ xăng vào và bật lên. Câu dây điện rồi cắm đèn ra chiếu sáng. Cắm những vị trí chủ chốt, bật đèn lên. Ánh sáng chiếu sáng được khắp một vùng trước mặt. Leo lên trên nóc đặt tiếp đèn chiếu sáng ra. Bật lên cũng bổ sung được một chút cường độ ánh sáng. Vậy là đã có một tòa ánh sáng di động rồi. Bay dạo quanh một chút, giờ mới soi được toàn bộ hình dáng của con Stego xấu số. Leo lên đặt tiếp đèn phía sau luôn cho phủ được ánh sáng xung quanh. Bay đến nhà thanh niên thì tối thui không một chút ánh sáng. Thôi thì quay về, ghé nhà đậu đậu. Con Stego có cả một bông hoa ở đùi luôn, trông thật sexy. Cô hai báo này vẫn cầm cọ vô tri đứng đó. Thôi ngày hôm nay cũng đã quá dài rồi. Đóng cửa nhà kho và chạy đi. Đi ngang vẫn thấy cô thanh niên cầm cọ đứng cạnh Stego. Lái Whistle ra thăm nhà thanh niên thì đã có chút ánh sáng. Tôi leo từ ban công chạy vào nhà cầm súng sẵn trên tay. Nghe tiếng thanh niên xây dựng gì đó. Tôi lẻn theo chui vào trong phòng máy của nhà hắn. Thanh niên có tàn trữ một thùng bia ạ. Nấp ở trong góc, Rình tắt máy phát điện xem thanh niên kia làm gì. Thanh niên mở cửa chạy vào trong, không thấy tôi. À thấy rồi. Thanh niên rút nỏ ra hướng về phía tôi. Tôi cũng rút súng ra âm một phát dàn mặt. Thanh niên sợ chạy thấy khói ra ngoài đóng cửa lại. Ủa vậy là xong rồi hả? Thấy không vào nữa tôi đi ra ngoài. Thanh niên kia đứng ngó, tôi trở vào trong bật lại máy phát điện lên. Mở cửa sổ ngắm bầu trời đầy sao. Rồi ra ngoài cửa Whistle bay đi. Đáp xuống ở trước nhà kho, lấy Harry của tôi chạy trở về. Băng qua cái cầu hân hụt chạy về vùng ngoại ô. Thấy nhà tôi quá tối tăm, chạy hẳn ra rừng cây sau nhà chặt tí gỗ lấy đem về, bỏ vào nồi nấu bật lên, châm gỗ vào cho đốt đứng. Vào trong bật lò sưởi, leo lên giường. Một ngày nữa đã kết thúc. Chúc ngủ ngon.